Cô chào con. Chào cô. Con hãy giới thiệu về bản thân của mình nào. Chào cô và tất cả các bạn. Mình tên là Phạm Quân. Năm nay mình 5 tuổi. Mình học ba lớp cho nên là không ngủ và kể vệ sinh. Rồi, con rất là giỏi. Bây giờ cô Hải mời Hoàng Quân này. Hoàng Quân nhìn cô Hải nào. Hoàng Quân hãy đọc một bài thơ và hát một bài hát cho cô Hải nghe nhá. Rồi Hoàng Quân sẽ đọc cho cô Hải bài thơ gì? Đom đóm. Đọc to lên nào. Bài thơ đom đóm. To hơn lời nào cô con phải Đom này. đóm. Cùng sáng tập đèn. Tú thêm mùa hè. Đóm la nhiều lắm. Từ trong bụi rậm. Bay ngang bờ ao. Lượn lên cành cao. Xuống chơi bãi cỏ như ngọt. Đèn nhỏ tập trở vây chơi. Ai khắp mọi nơi là con đom đóm. Rồi, bây giờ cô mời Hoàng Quân hãy đọc một bài thơ. Có bài thơ đấy đúng không? Bây giờ cô mời Hoàng Quân hãy đọc một bài hát cho cô Hải nghe nhá. Rồi con sẽ hát bài hát gì nào? Hát gì nào? Như gia đình. Hát to lên nào. Tổ ong gia đình không thì được còn thân yêu bao nhiêu vui tình thương của mẹ cùng mẹ ta gần một hai đứa vô có con và người bên nhau vui ca hát gọi là người thương ngát ai ưng tình yêu gia đình qua tháng năm tình thương lòng hay vương tình yêu gần trong ước mơ và trong nụ cười. Rồi, con rất là giỏi. Bây giờ cô mời Quân này nhìn các chữ số cô phát đọc cho cô Hải nhá. 3 18 số 35 số 52 số 67 số 75 số 82 số 94 số 98 số 99 số 100. Rồi, bây giờ này đọc cái chữ cái cho cô Hải nào. Chữ chữ G, chữ E, G, chữ M, Cơ, Rơ, Sơ, chữ ngắn, chữ U, chữ Sơ, chữ Y dài, dòng